々の会社、ベトナムの会社は日本のシステムを使ってませんでしたので、会社すべての仕組みを全部変えてしまおうと。このシステムによって我々の市場非常に変化が激しいですので、その変化に柔軟に対応できるシステムを構築していきたいというふうに考えました。Cái tốc độ chuyển đổi số ở Nhật thì trước nay nó không được nhanh lắm. Họ chú trọng cái phần là chất lượng hơn là phần tốc độ. Tuy nhiên là như anh có nhắc cái phần đại dịch hiện tại nó đã làm cho các doanh nghiệp Nhật hiểu lên rằng là cái việc chuyển đổi số nó không chỉ là một cái hoạt động support, gọi là hỗ trợ thêm trong hoạt động doanh nghiệp, mà hiện tại nó thành một cái hoạt động sống còn của cả cái doanh nghiệp đấy. Sau đại dịch thì chúng ta mới thấy là nội tại của những công ty mà có nhu cầu cần chuyển đổi số thì họ sẽ thấy được là mình đang thiếu rất nhiều. Sau đại dịch họ mới thấy rõ ràng những cái vấn đề đó. Thì cái đó mình gọi trong ngành tư vấn thì người ta gọi là pain point. Một doanh nghiệp mà tận dụng được cái cơ hội thì họ đã thấy được cái pain point rồi thì họ sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Và tôi là Vũ Quỳnh Ngọc. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị khách mời và các chuyên gia trong chương trình lần này. Chào mừng quý vị khán giả đã đến với chương trình DX Talks. DX Talks là nơi chia sẻ những câu chuyện, kinh nghiệm xoay quanh chuyển đổi số với các chuyên gia, các lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và các ngành khác nhau. Chương trình được tổ chức bởi công ty FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Việt Nam. Và tôi là Vũ Quỳnh Ngọc, tôi là giám đốc tư vấn tại công ty tư vấn chuyển đổi số FPT Digital. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành cùng các vị khách mời và các chuyên gia trong chương trình lần này. Trong số DX Talks lần này, tôi rất vui mừng được chào đón các vị khách mời tham gia chương trình. Tôi xin giới thiệu anh Nguyễn Hữu Long, giám đốc công ty tư vấn FPT Japan. Tôi xin giới thiệu anh Lê Minh Quân, giám đốc chuyển đổi số, nhà sáng lập của nền tảng AKMS, nền tảng về sản xuất thuộc công ty FPT Software. Tôi xin giới thiệu anh Hatano, anh là giám đốc sản xuất tại công ty Nippon Steel Việt Nam. Trong số DX Talks lần này, tôi và các vị khách mời sẽ cùng nhau trao đổi thảo luận về câu chuyện chuyển đổi số tại Nhật Bản cũng như là các công ty Nhật Bản tại Việt Nam. Và đặc biệt hơn nữa là với hành trình chuyển đổi số tại các doanh nghiệp thì chúng ta sẽ xem là họ đang thực hiện như thế nào và có gì khác biệt giữa các doanh nghiệp Nhật Bản và các doanh nghiệp Việt Nam trong quá trình chuyển đổi số, về những thuận lợi, những khó khăn, thách thức và những cái cách mà kinh nghiệm để có thể vượt qua được. Chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi với các vị khách mời về cách họ triển khai lộ trình chuyển đổi số. Như các chị đã biết, đại dịch là một cái nguồn động lực tác động vô cùng lớn đến quá trình chuyển đổi số ở trên thế giới nói chung. Việc chuyển đổi số họ đã mang rất nhiều những cái hiệu quả mạnh mẽ về hoạt động cho các tổ chức vận hành và đặc biệt là cho những cái lợi ích, đặc biệt là vượt qua những cái rào cản về quá trình vận hành liên tục. Theo Reuters thì Nhật Bản nói chung và các doanh nghiệp cũng đã định vị chuyển đổi số là một trong những yếu tố quan trọng nhất trong việc xác định chiến lược phát triển của mình. Tôi muốn đặt câu hỏi đầu tiên với khách mời là anh Long. Với những kinh nghiệm của anh khi anh thực hiện những cái dự án tư vấn và những kinh nghiệm rất lâu khi anh làm việc tại FPT Software tại Nhật Bản, thì các doanh nghiệp Nhật Bản đang thực hiện chuyển đổi số như thế nào và đánh giá của anh về cái việc chuyển đổi số hiện nay tại Nhật Bản? Xin mời anh. Dạ vâng, cảm ơn anh Ngọc đã mời tôi đến chương trình lần này và đã có một câu hỏi rất là hay, rất là thiết thực. Thực ra thì chúng tôi xin giới thiệu một chút, thì tôi tên là Nguyễn Hữu Long, hiện tại đang công tác tại FPT Japan Holdings ở Nhật Bản. Thì hiện tại FPT Nhật Bản chúng tôi có khoảng gần 2.000 nhân viên đang hoạt động trong khoảng gần 20 năm tại thị trường Nhật Bản, nên hiện tại chúng tôi cũng có một số những cái hiểu biết khá là sâu sắc đối với thị trường Nhật Bản. Và đối với cái mảng chuyển đổi số thì hiện tại, đặc biệt là trong 3 năm gần đây, thì chúng tôi có thành lập ra một công ty con tên là FPT Consulting Japan. Vì hiện tại đây thì chúng tôi có gần 200 tư vấn viên, và hơn một nửa số tư vấn viên này thì là được đào tạo là những chuyên viên có kinh nghiệm ở các tập đoàn lớn như là Big Four và Accenture. Họ gia nhập ngôi nhà FPT và hiện tại là cùng nhau là cung cấp cái giải pháp chuyển đổi số cho khách hàng. Và xin đi vào cái câu hỏi của anh Ngọc. Thì hiện tại thì như các bạn đã biết là thị trường Nhật thì người Nhật họ nổi tiếng với cái việc là chất lượng Nhật Bản.
Thế thành ra là ở cái điểm nào đó họ cũng rất khá là thận trọng trong cái việc là cung cấp những cái giải pháp hay thận trọng trong việc làm chuyển đổi số. Chính vì thế là cái tốc độ chuyển đổi số ở Nhật từ trước nay nó không được nhanh lắm. Họ chú trọng cái phần là chất lượng hơn là về tốc độ. Tuy nhiên là như anh có nhắc cái phần đại dịch hiện tại nó đã làm cho các doanh nghiệp Nhật hiểu lên rằng là việc chuyển đổi số nó không chỉ là một cái hoạt động support, gọi là hỗ trợ thêm trong những hoạt động doanh nghiệp, mà hiện tại nó thành một cái hoạt động sống còn của cả cái doanh nghiệp đấy. Chính vì thế là họ bắt buộc là phải tăng tốc cái việc chuyển đổi số hiện tại ở Nhật. Tuy nhiên trong quá trình tăng tốc này thì là các doanh nghiệp Nhật cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Là tôi có đơn cử hiện tại thì ai cũng biết là ở Nhật thì cái dân số Nhật là dân số già hóa và dân số nó giảm đi dần. Thế thành ra là nguồn lực lao động nói chung cũng như là nguồn lực mà là hoạt động trong lĩnh vực chuyển đổi số là hết sức là gọi là hiếm hoi. Và đây cũng là một cái rào cản rất là lớn cho doanh nghiệp của Nhật. Và khi mà xem xét đến một cách là những vấn đề cốt lõi thì tôi có thể nói rằng là có thể đúc rút ra có ba cái rào cản hiện tại có các doanh nghiệp Nhật họ đang làm chuyển đổi số. Thứ nhất là về văn hóa đây là văn hóa của cả đất nước, văn hóa của cái doanh nghiệp nói chung. Thì cơ bản thì là văn hóa ở Nhật thì tất cả cái phần IT thì lại không được coi trọng như bằng các phần gọi là nghiệp vụ hay phần business khác. Chính vì như thế là ở trong một doanh nghiệp ấy, thường cái bộ IT cái tiếng nói không được cao lắm. Thành ra là khi mà làm chuyển đổi số như này ấy, thì là tất cả những cái gọi là nền tảng IT thường là bị ép theo cái phần gọi là nghiệp vụ. Chính vì thế là sinh ra cái hệ thống IT nó rất là phức tạp, hay là phải tốn rất là nhiều chi phí cho hệ thống của IT. Chính vì đây là một cái rào cản, thành một rào cản đến việc chuyển đổi số của Nhật. Cái phần thứ hai là cái phần quy trình, cái phần process. Thì cái này thì chắc là cũng không cần phải nói nhiều, bởi vì là khi mà Nhật họ tập trung vào cái phần đảm bảo về chất lượng ấy, thì họ rất là thận trọng trong việc lên kế hoạch. Và khi mà họ đã lên kế hoạch thì họ không phải là muốn lên kế hoạch 1 năm, 2 năm, 3 năm, mà họ muốn lên kế hoạch chuyển đổi số trong vòng 5 năm hay 10 năm. Và chúng ta đã biết thì là cái việc chuyển đổi số nó cần phải làm rất là nhanh. Bởi vì sau khi 5 năm, 10 năm lúc đấy thì cái thị trường hoàn toàn thay đổi rồi, với lúc đấy chúng ta có cái gọi là chiến lược 5 năm, 10 năm cũng không còn nhiều ý nghĩa trong một thời gian dài như thế nữa. Thì có cái việc thứ ba là cái việc rất là gọi là yếu tố con người. Thì họ không tập trung nhiều vào cái phần nền tảng IT từ trước nay, thành ra là công việc IT từ trước nay cho các doanh nghiệp Nhật họ thường họ đưa cho các IT vendor nhiều hơn là họ tự làm. Chính vì thế khi mà làm một chuyển đổi số thì cái việc là thiếu những cái nguồn lực chuyển đổi số của nội tại, của nội lực để họ tự làm được, họ phải phụ thuộc vào vendor. Thì đây là ba cái trở ngại khá là lớn đối với các doanh nghiệp Nhật. Và tuy nhiên thì cũng là một phần nhờ với cái đại dịch hiện tại là công ty Nhật họ đã tập trung rất là mạnh, rất là focus vào cái việc chuyển đổi số ở thời điểm hiện tại. Và tôi có thể nhìn thấy ở trên thị trường hiện tại cũng có rất là nhiều công ty Nhật đã bắt đầu thành công. Và qua các thành công của các công ty Nhật ở trên thị trường hiện tại thì tôi cũng có thấy ba cái gọi là cái practice khá là phổ biến, ba cái common practice mà nó đưa đến những cái thành công bước đầu cho các doanh nghiệp Nhật. Tôi xin đơn cử ba cái thì bắt đầu bằng là một cái hình thức làm chuyển đổi số, modernization toàn bộ cái hệ thống IT nội tạng họ một cách big bang, một cách triển khai một cách hết sức là toàn diện. Thì cách này thì thường là phù hợp với một số doanh nghiệp mà kiểu như là rất là traditional ở Nhật, và đặc biệt những doanh nghiệp này họ rất là có tiền, họ có một cái gọi là budget rất là lớn để có thể đầu tư trong cách làm big bang modernization như thế, và cái budget đấy có thể lên tới hàng tỷ đô la. Có đơn cử một công ty rất là lớn, một công ty hàng đầu thép hàng đầu ở Nhật hiện tại họ đang chi đến hàng tỷ đô la làm cho cái việc modernization theo hình thức big bang này, và hiện tại FPT cũng tham gia một cái phần nhỏ bé ở trong cái việc chuyển đổi số giúp khách hàng đó bên cạnh các gọi là IT vendor khác. Thì có cách thứ hai thì không phải là một cách big bang modernization mà một cách theo là chúng tôi gọi là small start hơn, để chọn một cái phần nhất định để có thể làm, có thể bắt đầu từ những cái POC, những cái quick win. Thì cách này ấy, thì cũng khá là dễ dàng gặt hái được những cái quick win, những cái thành công ban đầu ấy, nhưng mà thực ra thì cũng khá là khó cho các doanh nghiệp Nhật mà để có thể là nhân rộng scale được những cái quick win, những cái POC này thành những cái dạng là những cái dự án triển khai số toàn diện cho cả doanh nghiệp, bởi vì là họ rất là thiếu vấn đề nguồn lực. Và để giải quyết cái việc có thể scale lên này thì họ có một cách là họ gọi là open innovation, kết hợp sử dụng những nguồn lực ở ngoài doanh nghiệp của mình. Ví dụ vào một cách đơn cử có một công ty rất là lớn như là KDDI hay là Shiseido, họ đã thành lập những liên doanh chuyển đổi số với các đối tác IT vendor chính của họ
để có thể là giúp bản thân những công ty của họ chuyển đổi số được, và bên cạnh đó là giúp là đào tạo những cái nhân viên hiện tại của họ để có thể tham gia vào trong quá trình chuyển đổi số. Thì có một cách thứ ba cũng là giúp cho các doanh nghiệp Nhật hiện tại đang chuyển mình rất là nhanh trong việc chuyển đổi số, đó là sử dụng cái dịch vụ tư vấn của các công ty tư vấn chuyển đổi số. Thì tại sao họ lại sử dụng các dịch vụ tư vấn cho việc chuyển đổi số này? Thì có một đơn cử, có một lý do cũng khá là đặc trưng là ở cái tổ chức một doanh nghiệp Nhật Bản thì là khá là chia theo gọi là từng những cái function dọc, từng cái gọi là nghiệp vụ khác nhau, và thường thường là các cái nghiệp vụ, các function, các LOB này thì khá là độc lập, và họ hoạt động độc lập, và từng cái process của nội bộ họ rất là tốt. Và tuy nhiên là cái phần liên kết toàn bộ cross function, toàn bộ công ty ấy, thì thường đâu đó nó có những cái khoảng cách, đâu đó có những cái bức tường giữa các bộ phận. Thành ra là khi mà chúng ta làm chuyển đổi số, toàn bộ cái cross function này thì có những trở ngại nhất định. Để mà giải quyết được việc đấy thì họ sử dụng dịch vụ tư vấn chuyển đổi số của các doanh nghiệp tư vấn, và thực hiện họ sẽ đầu tiên bước đầu họ sẽ làm một cái gọi là đơn vị, tổ chức một cái nhóm đơn vị chuyển đổi số cho toàn bộ chiều ngang của công ty, và chính cái nhóm này ấy, sẽ giúp cho các gọi là từng cái nhóm LOB có thể chuyển đổi số, cũng như là đào tạo những cái nhân viên trong các nhóm LOB này tham gia vào trong quá trình chuyển đổi số. Thì đấy là cái cách thứ ba mà hiện tại ở thị trường Nhật họ đang là thực hiện. Xin cảm ơn những chia sẻ của anh Long. Chúng ta thấy rằng là với mỗi một quốc gia thì sẽ có những cái đặc điểm riêng của mình. Và đặc biệt là như anh Long cũng vừa mới chia sẻ, các doanh nghiệp Nhật Bản với cái văn hóa trước đây là khi họ làm với tính chất thận trọng, nhưng với ảnh hưởng của đại dịch thì họ cũng bắt đầu có cái sự chuyển mình, và đặc biệt là họ cũng tăng tốc trong quá trình chuyển đổi số. Và những cái cách làm mà như anh Long vừa chia sẻ trên 3 cách mà các doanh nghiệp Nhật Bản đang thực hiện, từ việc là đầu tư rất lớn bằng cách là mô hình hóa, đúng không ạ, modernization, hay là họ sẽ sử dụng những cái đầu tư nhỏ hơn bằng cách là liên doanh với các những cái đơn vị có thể làm được chuyển đổi số, và đặc biệt là cái cách mà họ sử dụng các công ty tư vấn trong việc mà xây dựng những cái mô hình, hay là làm sao để có được cái sự liên kết cho tất cả những cái trục liên quan đến trục nghiệp vụ của doanh nghiệp. Thì đấy là những cái mà doanh nghiệp Nhật Bản đang thực hiện. Tôi muốn quay trở lại câu chuyện với Việt Nam. Chắc là trước hết thì cũng xin chúc mừng anh Quân vừa nhận giải về một trong những lãnh đạo trẻ về công nghệ thông tin tại Việt Nam. Xin chúc mừng anh. Chúc mừng Quân. Thì tôi cũng biết rằng ở Việt Nam thì chuyển đổi số cũng đang diễn ra một cách nhanh chóng, đặc biệt là trong khối các doanh nghiệp sản xuất. Thì như chúng ta đã biết là các doanh nghiệp sản xuất cũng trải qua một cái kỳ đại dịch với vô vàn các cái biến động khác nhau, và họ cũng bị ảnh hưởng rất lớn, không chỉ là về cái sự hoạt động, cả về sự gián đoạn, cả ảnh hưởng về quy mô sản xuất lẫn doanh thu. Thì theo anh Quân thì trong cái kỷ nguyên hiện tại, và đặc biệt là trong cái thời kỳ này, nếu mà nói là trong cái thời kỳ ngay sau đại dịch, thì các doanh nghiệp sản xuất nói riêng họ đang nhìn thấy những cái cơ hội gì, và làm thế nào để các doanh nghiệp sản xuất có thể tận dụng được cái cơ hội về chuyển đổi số trong cái việc bứt lên sau cái khủng hoảng của đại dịch. Xin mời anh. Thì với câu hỏi của anh Ngọc là một câu hỏi thật sự là một cái niềm đau đối với những công ty hiện giờ sau đại dịch. Thì cái đầu tiên mà tôi thấy được là sau đại dịch thì chúng ta mới thấy là nội tại của những công ty mà có nhu cầu cần chuyển đổi số thì họ sẽ thấy được là mình đang thiếu rất nhiều thứ. Sau đại dịch họ mới thấy rõ ràng những cái vấn đề đó. Thì cái đó mình gọi trong ngành tư vấn thì người ta gọi là pain point đó. Thì để mà một doanh nghiệp mà tận dụng được cái cơ hội thì họ đã thấy được cái pain point rồi, thì họ sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian. Ngày xưa khi mà mình làm các cái tư vấn chuyển đổi số thì mình phải tổ chức đội ngũ xuống để bắt đầu ngồi cùng nhìn lại tất cả những cái quy trình, tất cả những cái quy định, những cái quy tắc ở trong công ty để mình tìm ra những cái pain point. Thì bây giờ là nhờ đại dịch là mình đã nhìn thấy được cái đó đầu tiên luôn. Đó là cái việc đầu tiên là những doanh nghiệp họ sẽ tận dụng được cái việc đó, là họ sẽ thấy được ngay lập tức luôn là tôi đã có pain point như thế nào. Cái thứ hai nữa là sau đại dịch thì cái xu hướng IT nó thay đổi rất nhiều, mà nó đưa ra rất nhiều những cái giải pháp cũng như là những cái sản phẩm IT có thể xử lý được cho mình những cái pain point đó. Đó là cái luận điểm thứ hai. Cái thứ ba nữa là sau đại dịch thì tất cả những công ty, cái hình thức kinh doanh của mình là cái cách mà mình phân phối là nó sẽ khác rất nhiều. Mình không thể nào mình phân phối dựa vào cái sức người hoặc là dựa vào cái thói quen của mình như ngày xưa nữa. Mình phải có một cái cơ chế phân phối khác, dẫn tới là cái nhân sản xuất của mình phải thay đổi. Thì nhân sản xuất thay đổi thì mình phải cần những cái hệ thống số hóa cái quá trình quản lý sản xuất để mình có thể đưa hàng ra thị trường nhanh hơn.
Thay vì hồi xưa là tôi biết với bao nhiêu đây lịch sản xuất thì tôi có thể 2 ngày tôi đưa ra, nhưng bây giờ là mình phải đôi khi các cái đơn vị logistics mà họ đã thay đổi rồi, nên là mình cần phải đưa nhanh hơn, đôi khi là nửa ngày hoặc là 1 ngày là mình đã phải fulfill được tất cả những cái đơn hàng đó này. Thì đó chính là những cái cơ hội mà các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp Nhật Bản họ nhìn thấy được trong cái quá trình mà sau đại dịch. Vâng, xin cảm ơn anh Quân. Anh Quân, cái phần chia sẻ rất là ngắn gọn của mình thì chúng ta có thể thấy rằng là những cái, đặc biệt anh Quân có nhấn mạnh một cái đặc điểm rất hay là nếu trước đây các doanh nghiệp để phát hiện ra những cái vấn đề tiềm ẩn thì cũng khá là mất thời gian, hoặc là đôi khi doanh nghiệp sản xuất nói chung cũng như là các doanh nghiệp cũng có thể là chịu một phần giống như doanh nghiệp Nhật Bản mà anh Long vừa chia sẻ là tiếng nói của bộ phận IT thì cũng không cao, nên cũng mất thời gian để chúng ta phát hiện ra những cái vấn đề tiềm ẩn đó. Nhưng qua đại dịch thì vô tình họ sẽ có thể phát hiện ra được cái đó nhanh hơn. Chúng ta sẽ đến ngay với một đơn vị Nhật Bản đã triển khai thành công. Được biết là Nippon Steel Việt Nam là một doanh nghiệp Nhật Bản có nhà máy tại Việt Nam và thực hiện cái lộ trình chuyển đổi số của mình. Anh Hatano cũng là một người đã đưa hệ thống quản lý MES và triển khai thành công tại Nippon Steel Việt Nam. Thì anh Hatano có thể chia sẻ giúp cho các quý vị khán giả biết là với những cái khó khăn, những cái thuận lợi khi mà anh quyết định thực hiện cái công tác về số hóa sản xuất nói chung, chuyển đổi số cũng như là việc ứng dụng thì nó có những cái rào cản, những cái thách thức gì và làm thế nào để Nippon Steel Việt Nam có thể vượt qua được những cái rào cản, thách thức đó trong cái quá trình thực hiện cái việc này. Xin mời anh. まず今日はありがとうございます。これまで NPV で使ってきたシステムですけれども、それは約10年前にベトナムにある日系のシステムの会社と我々の親会社日本製鉄で共同で作ったものです。ですけれども、もともとのシステムは会計処理を中心としたシステムでして、我々は生産管理をやってますので、その機能っていうのはシステムにアドオンを繰り返して作っていきました。もともとが収益管理を元にしたシステムですので、生産管理の機能っていうのは非常に少なくて、また拡張性もないようなシステムになってました。で、我々の会社、ベトナムの会社は日本のシステムを使ってませんでしたので、会社すべての仕組みを全部変えてしまおうということで、FPT さんのアカメスという仕組みをベースに今回システム開発をしていただきました。このシステムによって我々の市場非常に変化が激しいですので、その変化に柔軟に対応できるシステムを構築していきたいというふうに考えました。で、次にベトナム企業と日本企業の違いなんですけれども、ちょっとベトナムの企業は私はあまり分かりませんが、我々の企業のメリットというのはですね、我々の社員は非常に改善の意欲が高いというふうに思っています。これは日本流のものづくりの教えによるものです。で、加えていろんな細かい点まで管理されてものづくりをしているというふうに考えています。で、もう一つ、ベトナムで開発することのメリットやデメリットについてですけれども、まず我々日系の会社ではありますが、ベトナムにある会社で我々の社員ほぼ全てベトナム人です。で、従いましてシステムの開発者がベトナム人であるということはコミュニケーションの上で非常にメリットがありました。で、やはり私が考えているシステムというのはシステムを使う人と設計者、この2つがよくコミュニケーションできないといいものはできないというふうに思っています。この FPT という会社は、ベトナム人同士のコミュニケーションもそうですけれども、英語、日本語喋れるスタッフもいますし、私ともコミュニケーションをそつなくこなしてくれました。この点は非常にメリットだったと思います。で、加えてちょっと細かいですけども、システム設計書についても英語でやり取りしたり、ベトナム語でもやり取りしたり、このどちらでも対応できるというところは非常にメリットでした。で、デメリットについてですが、あまりデメリットはありませんけれども、最後にシステムを導入した際、初期のバグというものが私の想像よりは多く出ました。で、その点はどこまでテストで確認するかという考え方の違いもあったかなというふうに思っています。日本流ですと
もうとことんテストの段階でバグを洗い出してやるっていうことをしますけれども、こちらのベトナムの会社であると一回実行に移してから出てきた課題を潰すと、そういう考え方の違いは少しあるのかなというふうに感じています。Xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Hatano. Qua câu chuyện của anh Hatano cũng như là công ty Nippon Steel thì chúng ta biết rằng yếu tố về văn hóa, đúng không ạ? Và đặc biệt là con người, chúng ta phải nói yếu tố con người thì nó là một cái đặc điểm quan trọng nhất để góp phần giúp chuyển đổi số thành công tại công ty Nippon Steel Việt Nam. Và công ty cũng đã có một cái hành trình khá là thuận lợi khi áp dụng về phương pháp luận Kaizen, là cái phương pháp luận mà cải tiến liên tục ở trong Nippon Steel. Và cũng cái phương pháp luận này cũng đã được sử dụng rất là nhiều trong cái quá trình cải tiến để giúp cho các doanh nghiệp, đặc biệt cho Nippon Steel về trong cái việc mà làm sao đưa ra được những cái giải pháp để mình có thể thực hiện tốt hơn trong cái quá trình cải tiến của mình. Trong cái phần tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vào cái lĩnh vực sản xuất. Thì tôi lại muốn đặt câu hỏi với anh Quân. Được biết anh Quân thì cũng tham gia rất là nhiều, và anh không chỉ là người sáng lập ra nền tảng Akamesh mà anh cũng đã tham gia rất sâu với các cái giải pháp về mesh nói chung, về cái ngành sản xuất. Thì theo kinh nghiệm của mình, anh có thể đưa ra những lời khuyên cho các doanh nghiệp khi họ lựa chọn một cái đối tác về tư vấn triển khai lộ trình chuyển đổi số, đặc biệt là trong cái việc mà số hóa nhà máy, thì làm thế nào để họ có những cái kinh nghiệm và họ thực hiện cái việc này thành công? Xin mời anh. Nói về việc này thì tôi cũng xin chia sẻ một vài cái kinh nghiệm mà tôi đã từng gặp ở những cái dự án khác. Ví dụ như là tôi thực hiện tư vấn chuyển đổi số cho tổng công ty khai khoáng nhôm, thì công ty con của bên đó là công ty nhôm Lâm Đồng, thì họ chọn FPT là bởi vì FPT có một cái góc nhìn toàn diện về các hệ thống, thay vì chỉ tập trung vào cái việc là tăng cường cái tương tác liên quan tới máy móc về phần automation ở trong nhà máy. Tức là bên phía công ty đó thì họ cũng có rất là nhiều người tới chào các cái giải pháp tư vấn chuyển đổi số, nhưng mà những cái đó thì đa phần họ tập trung vào làm sao để tăng khả năng tương tác máy móc, làm sao để biết được thông số máy móc nhiều hơn, nhưng mà không ai tư vấn cho họ là cái việc là làm sao là mình có thể có được một cái góc nhìn thông suốt từ cái phía hệ thống quản trị tầng cao về ERP, kết nối với lại hệ thống MES quản lý tất cả những cái thao tác diễn ra trong cái công tác sản xuất thường nhật, và cuối cùng nó mới tích hợp với lại cái hệ thống máy để mà lấy ra được những cái thông số và cho mình biết được là cái ý nghĩa của máy móc nó tương tác trong từng cái quy trình sản xuất như thế nào. Thì đôi khi các doanh nghiệp kia họ chỉ tập trung vào cái việc máy móc thôi, họ không có được cái câu chuyện tối ưu cái vấn đề quản lý về operation. Thì việc đầu tiên là mình trong cái chuyện mà chọn giải pháp thì phải tập trung vào việc operation, bởi vì operation nó là cái sống còn của doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp sản xuất thì rất nhiều operation, rất nhiều tầng operation và nó chồng chéo lên nhau rất nhiều. Thì mình chọn một cái doanh nghiệp là có cái năng lực là có thể tối ưu được những cái đó là cái ưu tiên đầu tiên. Cái thứ hai là cái việc liên quan về mặt công nghệ. Thì trên thế giới thì thật sự ra rất là nhiều người có thể tư vấn được những cái công nghệ mới, AI, machine learning, big data, tất cả những thứ đó, nhưng mà chưa có ai, hầu hết là rất ít công ty có thể đưa ra được là cái ý nghĩa của từng cái loại công nghệ để tương tác trong cái quá trình của mình như thế nào. Ví dụ như ở team của chúng tôi thì chúng tôi có những đội ngũ các bạn làm các cái data platform là để mình có thể biết được là cái cơ chế báo biểu của mình về mặt sản xuất nó như thế nào, tốt hay không. Còn những công ty khác đôi khi người ta chỉ nói tôi bán cho anh một cái big data platform rất là fancy, rất là hoành tráng, nhưng cuối cùng nó không có hiệu quả gì về mặt vận hành hết. Cái thứ ba là cái việc đầu tiên đó là những công ty này là có cái khả năng communication bằng tiếng Việt với cái người Việt hay không, bởi vì thực sự là mình đang làm là ở trong cái môi trường Việt Nam. Thì những cái hồi nãy anh Hatano có nói về vấn đề con người, thì con người rất là quan trọng. Bây giờ ví dụ như là những công ty chuyển đổi số mình có thể mướn những công ty như Big Four, nhưng mà họ không hiểu văn hóa Việt Nam, họ không hiểu cách làm việc của người Việt Nam, của công nhân Việt Nam đang thao tác tại dưới xưởng, thì thật sự là cái quá trình chuyển đổi số nó sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Cái đó là cái kinh nghiệm mà tôi đã từng thấy ở những cái dự án mà mình có được làm chung với những cái vendor ở phía bên Đức. Thì chuyên gia bên Đức xuống nói thì đôi khi là người Việt Nam ta không hiểu, người ta không biết là cần phải làm như thế nào để cho cái đó đúng. Đó thì đó là một vài cái kinh nghiệm mà tôi muốn chia sẻ trong cái buổi ngày hôm nay. Vâng, xin cảm ơn anh Quân rất là nhiều. Phải nói là những cái kinh nghiệm nghe rất là đơn giản, như là những cái bài học rất là quý giá, đúng không ạ? Đặc biệt là ngoài cái câu chuyện về hoạch định, những cái bài toán tổng thể, và có một cái từ mà anh cũng có nhắc lại là phương án làm sao mà chúng ta cải tiến và tối ưu hơn trong cái quá trình vận hành. Cái đặc điểm số 2 nữa là chúng ta khiến cho những cái công nghệ số nó trở nên gần gũi hơn, khiến cho những cái người ở trong nhà máy, đặc biệt là những cái đội ngũ quản lý, họ hiểu được chính xác là những công nghệ đó có thể được hiển thị hay giúp họ cụ thể là như thế nào.
Và cái đặc điểm thứ ba nữa, đặc biệt liên quan đến phần văn hóa số, anh cũng nhắc lại là câu chuyện văn hóa số và con người, làm thế nào để hiểu được. Và đặc biệt là tôi cũng biết là cái văn hóa số của bên khối sản xuất thì nó rất là khác so với các công ty ở khối ngân hàng tài chính hay là khối viễn thông, mà nơi mà cái độ trưởng thành hay là những cái về trình độ sử dụng nó có sự khác biệt rất lớn. Chúng tôi cũng được biết là Nippon Steel thì cũng đang đặt trọng tâm tiếp tục trong quá trình số hóa và cải tiến cái trọng tâm từ phía nhà máy. Thì trên thực tế khi bắt tay vào quá trình số hóa tại nhà máy thì Nippon Steel Việt Nam đã có những cái điều kiện thuận lợi gì? Và Nippon Steel Việt Nam thì cũng có những cái khó khăn gì riêng đối trong bản thân mình khi mà Nippon Steel ở công ty mẹ thì cũng đã đầu tư số hóa rất lớn đúng không ạ? Và khi các anh đầu tư sang Việt Nam, các anh cũng sẽ gặp những cái rào cản hoặc là những cái đặc thù của phía Việt Nam. Vậy thì cái cách mà anh Hatano đã xử lý những cái rào cản, những khó khăn này và lãnh đạo đội ngũ để có thể ứng dụng số hóa vào công ty Nippon Steel Việt Nam thì anh có những cái chia sẻ gì với các quý vị khán giả để các quý vị khán giả, đặc biệt là các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam cũng có thể học được thêm những cái bài học kinh nghiệm trong quá trình số hóa nhà máy của mình. Xin mời anh. はい、プロジェクトを始めるにあたってはですね、まず、自分の会社、そして日本の親会社の上層部をやはり納得させる必要がありました。でそのためには従来のシステムの課題ですとか、このシステムを担当する会社の実力評価、さらには実行した後の成果、効果ですね、それを含めて上層部に説明をして納得をいただくというステップが必要になりました。でこの一番苦労したのは、この FPT という会社が我々の親会社にはあまり認知度がなかったということで、本当にベトナムの会社でベトナムで開発をしていいのかというようなことを心配される方もおられましたけれども、私は現地でこの FPT の皆さんと何度も会議を繰り返してですね、我々のものづくりへの理解度や FPT さんのこれまでの実力というのを感じておりましたので、そこを丁寧に説明し、かつ新しいシステムのメリットを共有したことで上層部を納得してもらいました。これが一番ハードルの高かった部分かと思っています。であと実行面ではですね、我々のこのベトナム人スタッフを中心とした、システム開発というのが初めてでしたので、うちの NPV のスタッフが横断的にいろんな部門をまたいでですね仕事をしなければならなかったということで、意見の統一というのは非常に難しかったところではあります。で我々もその開発のチーム体制を作って臨んだんですけれども、それでもやっぱりいろんなところで課題が、問題が出てきました。でその都度会議を繰り返してですね議論をしてどうにか今進めている形にできたかなというふうに思っています。で特にコロナが流行ってましたので、まともなこのフェイストゥフェイスの会議もできない中でですね、ウェブ会議を通じながら何度も会議をして作り上げていったというところは実行面での非常に課題でありました。で今回のプロジェクトに取り組んだ後の成果ですけれども、実際目に見える成果としてはですね、現場の記録類が実際にタブレットの自動入力になったりですとか、今まで紙で人がチェックしていたものがシステムでチェックできるようになったりという部分、また我々管理の面から言うと製造データが一瞬で切り替わっていきますので、そのデータの即時性というのが非常に高くなったというところがメリットになっています。ただ今回一番成果だなと思ってますのは、このプロジェクトを通して我々 NPV のベトナム人スタッフが自分たちの仕事に自信を持ってくれたこと、あとモチベーションを上げてくれたこと、そしてこのデジタルトランスフォーメーションというものに対して非常に意欲的に取り組んでくれた、ここが一番の成果だと思っています。今までは日本人が作ったシステムをベトナム人が使っているだけという状態でしたけれども、自分たちが作ったシステムを自分たちで良くして自分たちで作っていくんだというところはですね、ベトナム人スタッフのモチベーションを上げる一助になってくれているというふうに思います。
このプロジェクトを成功したおかげでですね、彼らは今後も同じような改善をデジタルトランスフォーメーションをですね、次々に続けていってくれるというふうに確信しています。Vâng, xin cảm ơn phần trả lời của anh Hatano. Những cái khó khăn mà Nippon Steel Việt Nam đã gặp phải trong quá trình số hóa thì đúng là những cái việc mà hệ thống nó đã đi xuyên suốt, đúng không ạ? Xuyên qua hết những cái bộ phận và rất cần những cái người điều phối viên để có thể phụ trách để làm sao mà có thể xử lý được, cũng như là cái sự chủ động trao đổi mà anh dùng là face to face, đúng không ạ? Là cái là rất là trực tiếp đối diện với nhau để có thể là giúp chúng ta nhận biết những cái vấn đề và chúng ta có thể qua đó liên tục cái cải tiến, nâng cao đổi mới. Và những cái cản trở đó cũng đã được giải quyết và Nippon Steel Việt Nam đã thực hiện thành công. Thì rõ ràng chúng ta có thể thấy rằng từ phần chia sẻ của anh Hatano thì các doanh nghiệp sản xuất cũng đang rất nỗ lực trong cái quá trình chuyển đổi số của mình. Tôi cũng muốn hỏi anh Long xem là với anh có thể chia sẻ thêm những cái câu chuyện thành công mà khi mà FPT Japan đã thực hiện, và đặc biệt là khi mà anh lãnh đạo bộ phận FPT Consulting Japan thực hiện tham gia những cái dự án về tư vấn chuyển đổi số, thì các doanh nghiệp Nhật Bản họ có những cái dấu vết nổi bật như thế nào, hay là họ đã có những cái câu chuyện thành công như thế nào, và những cái đó là có thể là những cái bài học mà các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam cũng như là các doanh nghiệp Việt Nam nói chung có thể học được. Xin mời những cái câu chuyện chia sẻ của anh. Xin mời. Có thể học được thì tôi nghĩ là chắc là không to tát đến mức độ như thế, thì cũng xin chia sẻ cái câu chuyện trên cái góc độ mà hiện tại tôi và nhóm FPT Japan hiện tại đang công tác trong cái việc chuyển đổi số ở bên Nhật. Thì thực ra tôi nghe câu chuyện của anh Hatano cũng như nghe câu chuyện của anh Quân thì tôi thấy hết sức là tâm đắc với các kinh nghiệm của các anh, và khi ngồi nghe các anh chia sẻ thì tôi thấy là đúng là cái yếu tố con người là cái yếu tố quan trọng nhất ở trong cái việc chuyển đổi số. Thì anh Hatano cũng nhắc đến cái việc là chuyển đổi số mục đích là cuối cùng là cho con người của cái doanh nghiệp đó, và làm sao những cái con người trong doanh nghiệp đó họ có thể là tham gia được một cách tích cực nhất, chủ động nhất vào trong quá trình chuyển đổi số, thì đấy là cái chìa khóa thành công trong cái quá trình chuyển đổi số của doanh nghiệp. Cũng như anh Quân có nói đến việc là các giải pháp số mà nào không gọi là đưa ra những cái value cho người dùng, hay là ví dụ như là anh Quân có nói nhắc đến là cái việc communication giữa người Việt giữa gọi là đối tác chuyển đổi số và cái gọi là những con người hoạt động ở trong doanh nghiệp đấy mà nó không gọi là có những cái close communication thì chúng ta cũng khó có thể là làm được chuyển đổi số. Thì những cái kinh nghiệm của chúng tôi ở bên Nhật thì cũng rất là gần gũi với những câu chuyện mà anh Hatano và anh Quân vừa chia sẻ. Vâng, nhân đây thì tôi cũng xin chia sẻ một trong những cái ví dụ hiện tại chúng tôi đang giúp các doanh nghiệp đang chuyển đổi số ở bên Nhật. Thì cái ví dụ này cũng rất là gần gũi với cái gọi là ý nghĩa của con người ở trong cái việc chuyển đổi số mà tôi vừa chia sẻ. Thì hiện tại là chúng tôi đang giúp một doanh nghiệp hoạt động trong ngành nghề sản xuất đồ uống lớn nhất tại Nhật Bản. Thì câu chuyện cũng rất là hay là như này, hiện tại họ cũng đang rất là nhiều đối tác tư vấn chuyển đổi số và cùng làm ở đó, và họ có một cái dự án chuyển đổi số đã chạy được gần một năm nay để giúp cho một cái dịch vụ mới được triển khai. Tuy nhiên là cái gọi là mobile app cốt lõi của cái dự án lần này thì sau cả một quá trình 1 năm phát triển thì nó cũng không đạt được cái level mà cái gọi là business user của khách hàng họ cảm thấy hài lòng để có thể là release được cái dịch vụ mới. Thế khi mà chúng tôi bắt đầu approach vào cái dự án lần này thì chúng tôi thấy là thực ra cuối cùng là có 3 cái vấn đề mà dự án đang gặp phải. Thứ nhất ấy là dự án thì là tuy chạy theo cái gọi là process bằng Agile, nhưng mà thực tế cái người product owner, tức là những người ở IT department của khách hàng ấy, thì họ lại không thực sự strong về Agile. Một cái thứ hai là tuy là IT department chạy dự án bằng Agile process, nhưng mà bản thân là cái process làm việc, cái process của bên phía business lại không theo Agile. Chính vì đó là hai bên business user, bên IT user là cái tiếng nói rất là khó để có cái tiếng nói chung để có thể chốt lại được một cái requirement, hay là có thể chốt lại được những cái gọi là mức độ ưu tiên của cái từng requirement đó. Và có cái yếu tố thứ ba giúp cho dự án đang gặp khó khăn nữa là khi mà họ gọi là hoạt động theo cái cách Agile đó ấy, thì cái phía đối tác thực hiện dự án ấy lại cũng có kinh nghiệm khá là ít về phần Agile này. Thế chính vì thế mà chúng tôi đã tiếp cận với dự án bằng 3 cái giải pháp. Và giải pháp đầu tiên ấy là chúng tôi đưa một cái nhóm, kể cả ở bên Nhật cũng như bên Việt Nam, là rất là thành thạo, có kinh nghiệm nhiều
ở trong cái process agile. Cái process agile đây không chỉ process agile về mặt IT, mà process agile ở cả business level nữa. Và chúng tôi đã cử những người tư vấn là giúp khách hàng gọi là về mặt gọi là chuyển đổi về mặt con người. Ở đây nghĩa đầu tiên là support, giúp họ hiểu được cái việc agile quan trọng ở cái mức độ IT cùng ở mức độ business thì nó cùng cái quan trọng là như thế nào. Và chúng tôi cử những người tư vấn vào hands-on ngồi cùng khách hàng để support khách hàng hàng ngày thực hiện được cái quy trình agile đấy. Thì đấy là một cái mà chúng tôi, cách tiếp cận của chúng tôi. Cái thứ hai là chúng tôi cử ra được một cái nhóm gọi là chúng tôi gọi là Scrum Lab ở Việt Nam. Cái nhóm này cùng làm việc với cái nhóm tư vấn ở bên Nhật Bản để có thể là seamless, là trao đổi theo một cái process agile để phục vụ được cho về dự án. Để chính vì có một cái tiếp cận như thế mà chỉ trong vòng 3 tháng, doanh nghiệp khác làm trong 12 tháng không xong, mà chúng tôi làm trong vòng 3 tháng đã có thể release được cái mobile app đó, và giúp khách hàng là có thể release được cái sản phẩm mới của họ, và họ rất là vui mừng, họ rất là cảm ơn rất là nhiều. Thì thông qua cái ví dụ này thì tôi có thể thấy là chúng ta có thể thấy là thực ra cái yếu tố con người thực ra nó rất là quan trọng trong cái việc chuyển đổi số của doanh nghiệp. Và hiện tại ở Nhật Bản thì FPT Japan chúng tôi hiện tại đang giúp các doanh nghiệp chuyển đổi số tập trung vào hai việc. Thứ nhất là chuyển đổi số theo cái gọi là khía cạnh con người, gọi là people transformation. Và cái thứ hai là bởi vì có transform con người của họ đến mấy, nhưng cuối cùng con người ở Nhật thì vẫn đang là thiếu. Cho nên là chúng tôi có cái dịch vụ thứ hai, chúng tôi đề xuất cho họ là cái gọi là chiến lược sourcing, sử dụng những nguồn lực ở Việt Nam, sử dụng những nguồn lực ở các nước khác, cùng việc là sử dụng nguồn lực tư vấn ở bên Nhật và những cái nguồn lực chuyển đổi số ở nước ngoài, để giúp cho những cái chiến lược sourcing của doanh nghiệp Nhật có thể thực hiện được. Về qua đó là cùng với cái chiến lược là chuyển đổi con người thì có giúp các doanh nghiệp Nhật có thể là chuyển đổi số một cách nhanh chóng, và không chỉ nhanh chóng mà có những kết quả tốt với cái chi phí phải chăng ở Nhật ở thời điểm hiện tại. Xin cảm ơn cái câu chuyện của anh Long, một cái câu chuyện vô cùng là thú vị. Chúng ta sẽ thấy rằng là ở ngay bên Nhật Bản, và cũng là một trong những cái công ty đồ uống lớn nhất của Nhật Bản, nhưng mà để thực hiện chuyển đổi số thì cũng có rất nhiều cái sự khó khăn. Và tôi cũng hiểu rằng là với các công ty sản xuất thì việc mà áp dụng một cái mô hình từ thiết kế và mô hình nghiệp vụ theo cái văn hóa Agile là một cái cản trở vô cùng to lớn. Và trước khi mà họ thực hiện chuyển đổi số thì cái việc đầu tiên có lẽ cần phải thông suốt chính là làm sao con người cũng bắt đầu thích ứng, bắt đầu quen thuộc với văn hóa để có thể đưa ra được các sản phẩm đó, tăng được cái tốc độ để tung cái sản phẩm đó ra thị trường. Thì đấy cũng là một trong những yếu tố mà chúng ta có thể làm thành công. Và tôi cũng tin rằng là, và cũng sẽ xin chúc FCJ tiếp tục sẽ đóng góp những cái giá trị và sẽ giúp cho các công ty Nhật Bản tại chính quê hương của họ, tại chính Nhật Bản có thể chuyển đổi số thành công. Và tôi cũng rất là tâm đắc với cái hình thức mà chúng ta đang dùng cái từ là chia sẻ. Mặc dù anh dùng từ là sourcing, nhưng mà tôi nghĩ là đây là một cái hình thức, bởi vì theo tôi cũng biết rằng là các cái nguồn lực chuyển đổi số hiện nay nó đang là một cái nguồn lực hữu hạn, và các doanh nghiệp thì rất nên tận dụng cái việc này bằng cách là chia sẻ qua cùng với các công ty tư vấn. Và chúng ta sẽ không có biên giới, chúng ta có thể sử dụng những nguồn lực tại Việt Nam, chẳng hạn như là đội ngũ chuyên gia từ phía anh Quân chẳng hạn, hoàn toàn có thể sẽ hỗ trợ thêm cho các doanh nghiệp tại Nhật Bản trong quá trình làm về tư vấn chuyển đổi số nói chung, cũng như là thực hiện làm sao để triển khai cái việc chuyển đổi số cho nó trên thành công. Và cũng xin được cảm ơn phần chia sẻ của tất cả các vị khách mời ngày hôm nay. Chúng ta đã đến với những góc nhìn rất hữu ích về quá trình chuyển đổi số của các doanh nghiệp Nhật Bản trên đất nước Nhật Bản, cũng như là các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam, cũng như là những cái kinh nghiệm mà các doanh nghiệp về sản xuất nói chung có thể tìm được trong quá trình chuyển đổi số. Và để theo dõi các thông tin tiếp theo về chuyên mục Desktop thì xin mời các quý vị khán giả tiếp tục vào trang web của FPT Digital để nhận được thông báo. Xin cảm ơn các quý vị đã theo dõi chương trình và xin gặp lại các quý vị trong các số Desktop tiếp theo.